Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ cùng các bạn làm món miến xào hải sản hấp dẫn và dễ ăn nha. Món này đơn giản nhưng phải làm sao để sợi miến nở mềm nhưng phải thật tơi, không bị dính vào nhau, thấm sốt nhưng lại khô ráo và không ra nước mới ngon nha. Mình sẽ chia sẻ hết trong video này. Nào chúng ta cùng vào bếp ngay nha. Mời các bạn xem thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Đầu tiên thì mình cắt ớt ngọt ra nha các bạn. Bỏ hạt và mình cắt dọc ra như thế này. Mình dùng 3 màu cho đẹp ha. Các bạn có thể thay thế bằng ớt chuông, cắt miếng vuông hay dài tùy thích nha. Rau củ rất đa dạng để xào chung với miến. Thích gì thì mình dùng đó nha các bạn. Hành tây thì mình dùng nửa củ khoảng 100g, cắt dọc ra giống như là mình cắt ớt ngọt vậy đó. Mình có thêm một ít bông cải xanh, mình chẻ dọc ra như thế này ha. Cà rốt thì mình gọt vỏ và bào sợi, hoặc các bạn xắt sợi cũng được ha các bạn. Hành lá thì mình dùng 2 tép, cắt khúc ra khoảng 5cm ha. Mình có 20g tỏi và 30g hành tím, cho vô cối xay nhuyễn. Các bạn có thể băm cũng được. Nhuyễn cỡ này là được rồi nè các bạn, không cần quá nhuyễn đâu nha. Mình dùng thêm 100g thịt heo, đây là thịt vai. Mình xắt mỏng ra để xào cho nhanh mềm ha. Các bạn có thể thay thế bằng thịt bò, thịt gà cũng được. Tiếp theo thì mình pha sốt xào gồm có 1 muỗng canh rưỡi dầu hào, 1 muỗng canh rưỡi nước tương, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê bột nêm, nửa muỗng cà phê tiêu, 3 muỗng canh nước. Khuấy đều lên cho tan gia vị. Bước kế tiếp mình sẽ sơ chế miến. Mình dùng miến dong loại khô đã được cắt sẵn từng đoạn dài khoảng 25cm. Như vậy là vừa này các bạn. Bạn nào sử dụng miến sợi dài á, thì mình nên cắt lại cho vừa ha, để tránh miến bị rối chùm, khó trộn khi xào đó các bạn. Để đỡ mất thời gian ngâm á, thì mình sẽ ngâm miến bằng nước nóng khoảng 70 độ C. Các bạn nấu sôi và mình để 5 đến 6 phút cho nước nó bốc hơi bớt. Sau đó thì mình cho vào ngâm là được nha. Mình ngâm trong khoảng 10 phút nha các bạn. Lưu ý là thời gian ngâm miến có thể thay đổi tùy theo sợi miến lớn hay là nhỏ nha. Của mình là sợi vừa nha các bạn. Khi các bạn thấy miến nó nở gấp đôi sợi miến khô như vậy là được rồi ha. Vớt miến ra rổ. Bây giờ thì mình xào miến trước nè. Cho vào chảo 1 muỗng canh rưỡi dầu. Cho vào 1 muỗng canh hành tỏi, phi lên cho thơm. Khi hành tỏi chuyển màu hơi vàng thì các bạn tạm tắt bếp và mình cho vào 2 muỗng canh sốt đã pha lúc nãy. Khuấy đều. Sau đó thì mình cho miến vào, trộn đều cho miến thấm sốt nha. Và mình mở lửa thật nhỏ, xào đều. Nhớ là lửa phải nhỏ nha các bạn. Rồi mình xào từ từ. Sau 2 phút thì các bạn cho thêm 1 muỗng canh sốt nữa nha. Và mình tiếp tục xào với lửa nhỏ khoảng 7 phút. Khi thấy sợi miến trong lại là được, mình cho ra đĩa. Mình dùng lại cái chảo này, cho vào 1 muỗng canh dầu và mình cho vào 1 muỗng canh hành tỏi còn lại vào phi lên cho thơm. Sau đó thì mình cho thịt vào xào trước nè. Tăng lửa lớn nha các bạn.
Thịt chín tái rồi thì mình tiếp tục cho mực và tôm vào, xào nhanh tay với lửa thật lớn để tôm mực không bị ra nước ha. Nêm vào đây 1 muỗng canh sốt, đảo đều lên. Mực tôm đã chuyển màu đục là đã chín rồi đó. Mình tiếp tục cho ớt chuông, bông cải, đầu hành lá. Mình xào trong khoảng 2 phút. Cà rốt, hành tây rất là nhanh chín nên mình sẽ cho vào sau cùng ha. Nêm vào đây 1 muỗng canh nước sốt đã pha lúc nãy vào luôn. Trộn đều. Lúc này thì mình cho miến vào trộn lên cho đều nè. Mình trộn khoảng 2 phút. Rồi mình cho hành lá cắt khúc vào nha. Hạ lửa nhỏ và mình trộn cho sợi miến nó thấm đủ nước và nó mềm thêm ha. Các bạn nhìn trong chảo rất là khô ráo và sợi miến lúc này đã đủ mềm rồi đó. Trong và thấm rất là ngon. Mình tắt bếp và rắc tiêu cho thơm nè. Như vậy là mình đã hoàn thành xong món miến xào đơn giản nhưng không kém phần hấp dẫn, phải không nè các bạn? Mình gấp miếng ra đĩa và dùng thôi các bạn ơi. Sợi miến mềm và thấm gia vị rất là thơm. Đặc biệt là không dính vào nhau mà từng sợi nó rời ra, rất là dễ gấp và dễ ăn nữa nè. Sợi miến được ngâm trong nước nóng, đỡ phải mất nhiều thời gian, đồng thời giúp miến đủ nở. Cách xào này giúp miến thấm nước và gia vị đủ mềm, không nhão cũng như là không bị khô nha. Tôm thịt không ra nước nè, rau củ vừa chín tới vẫn giữ được độ giòn, độ ngọt cũng như màu sắc hấp dẫn. Với công thức pha sốt của mình là vừa đủ cho số lượng nguyên liệu luôn nha, cho các bạn dễ làm đó. Chúc các bạn có được món xào thật ngon để đổi vị cho bữa cơm gia đình. Nếu thích video cho mình một like, bấm nút đăng ký kênh để xem video nấu ăn mới của mình. Bạn cũng có thể truy cập website cobaminhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha.